Lấy anh cái phần giòn giòn ở dưới được không? Dạ được. Dạ. Trong cơm này mình có bỏ thêm nước sốt vô không hay là mình chỉ Nước sốt là bên em để riêng. Tức là mình xào bình thường thôi đúng không? Dạ đúng rồi. Không có thêm nước nhiều. Đó. Cơm xào hay cơm chiên? Ăn cơm. Ủa đỏ lắm hả? Đỏ lẹ luôn. Mặt trời đang chiếu thẳng vô mặt. Ánh cái gì? Từ ấy trong tôi vầng nắng hạ, mặt trời chân lý chói qua tim. Rồi hai xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Tiên Phước Travel. Hiện tại thì Phú đang ở địa chỉ là số 35 Vũ Huy Tấn, phường 3, quận Bình Thạnh, ở ngay kế bên cầu Hoàng Hoa Thám luôn. Thì những ngày gần đây có một món mới vừa mới xuất hiện, cũng nằm trên cung đường tụi mình hay đi, thì tụi mình vừa phát hiện là coi như là tranh thủ là quay cho cả chia sẻ cả nhà luôn. Đó là món cơm chiên cá hồi với giá chỉ từ 20.000 cho đến 35.000 một phần. Đặc biệt là có thấy có free coca nữa đó, nghe cũng là hấp dẫn nha cả nhà. Thì chắc là bây giờ sẽ qua tìm hiểu để chia sẻ cho cả nhà. Giờ bán thì là tầm chắc nãy là mình đến đây là tầm 4 giờ rưỡi 5 giờ là cái xe này sẽ ra. Rồi đừng quên like, share cũng như là đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Khách mua hơi bị nhiều. Cái này là cái gì vậy Minh? Dạ cái này là cá hồi bằm anh. Cá hồi bằm luôn á hả? Dạ đúng rồi ạ. Vậy là vừa có cá hồi bằm rồi vừa có cá này nữa. Dạ cá là cá phi lê. Này phi lê cá. Dạ, đúng rồi. Phần mình ăn phần 20 thì cá hồi bằm, trứng cút, topping nhưng mà rau. Bây giờ mình ăn phần đặc biệt phần 35 thì sẽ có cá hồi phi lê, cá hồi bằm và trứng cút. Dạ. Vậy là 1 phần 20 là bao nhiêu cái trứng cút? 1 phần 20 thì sẽ có 1 cái trứng cút và cá hồi bằm của mình. Còn phần 35 sẽ có 2 cái trứng cút, cá hồi bằm và phi lê. Dạ. Cá hồi. Còn bây giờ đây là cái cá hồi phi lê đây. Mở ra xem luôn ha. Ôi chà. Ủa anh bán ở đây lâu chưa? Cũng bán 2 tuần anh. 2 tuần hả? Dạ. Ủa mà cái mô hình này là như thế nào? Anh thấy là nhà cá hồi hả? Dạ đúng rồi, nhà cá hồi anh. Tức là nó sẽ là sao? Mình định giờ mở thành chuỗi những chiếc xe này hay sao? Dạ đúng rồi, em sẽ làm chuỗi, làm hệ thống không anh? Cơm chiên cá hồi. Rồi phi lê cá 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cái đó là 2 hộp hay 1 hộp? 1 hộp anh. Đây là 1 phần. 1 phần của 35 đó đúng không? Đúng rồi. Đó. Cái cá hồi này ăn sống được nào, là có ăn sống không ta? Đó, rồi ăn sống rồi ăn với cơm cuộn á, nhưng mà có ai kêu khỏi chiên không? Không, có phần là sẽ có chín tới thôi. Ăn tái. Hơi chín nhìn giống cái miếng bò hả? Nhìn từ xa. Đặc biệt là mọi người ơi, điện mua 1 phần là có free ly coca nha. Phần nào cũng free coca đó. Phần nào cũng free luôn. Dạ đúng rồi. Mà cái này có giới hạn ngày không? Dạ không anh. Là xuyên suốt vậy luôn đúng không? Dạ đúng rồi. Nhiều quá đã luôn rồi, có ăn có uống.
cái vụ kê cái mít vô vậy mà hư cái mít vô kia đó bạn. Ủa phải không? Kỳ vậy? Nó nấu quá nó đứt cái dây vậy chồng. Rồi qua quay cơm. Đang múc cơm rồi bạn. Đây đây sạch gì hả? Tương cà hả? Sốt riêng hả? Đúng rồi, sốt này. À. Đó, phần đặc biệt 35.000. Đây là một cái hộp xếp lên như vậy. Rồi, dưa leo, cà chua. À còn cái cá bầm nữa nè. ngon nha. Ngon vậy hả? Nhìn hấp dẫn ghê chứ. Lui ra tí xíu nè. Ủa mà món này từ đâu mình nghĩ ra vậy? Đúng nè. Mà cái món này là mô hình này là từ đâu mình nghĩ ra vậy Minh? Cái này em không biết con nàng. À bên kia hả? Để hỏi ông bên đây. Đây cơm chiên. Thì trong cơm này là mình có gì vậy Vinh? Dạ có cà rốt, đậu que. Đậu que, cà rốt, trứng nữa hả? Ồ. Sao mình không xào ít phần thôi, lỡ nhiều khi có ai thích ăn giòn giòn sao? Dạ, tại vì bên em làm theo hệ thống á, cho nên là bên em làm nhiều luôn. À. Ủa, nhưng mà từ đâu mình có lại nghĩ ra cái mô hình này vậy? Dạ là do em cứ bán cá hồi xong rồi em tự nghĩ ra cái này. À là mình bán cá hồi để làm sashimi hả? Dạ đúng rồi. Nhập khẩu rồi giao nhà hàng đó. À. Xong rồi nghĩ ra cái món này. Nghĩ ra món này. Là món này là nó có xuất hiện ở đâu hay chỉ là xuất hiện ở đây thôi? Hiện tại ở đây có rồi. Hiện đây đó. Nhà hàng này cũng không có món gọi là cơm chiên cá hồi hả? Bên nhà hàng có nhưng mà cá hồi viên anh. À. Còn cá hồi bằm này là chưa có bên em có. Ồ. Rốt có ai nữa nè. Rồi. Đây công đoạn đầu tiên cả nhà ơi, mình được đã đợi được thấy có tương ớt, tỏi. Mỗi lần xào con chảo này là mình xào mấy trứng em? Xào chảo là 2 trứng anh. Ủa 2 trứng hả? Mấy ký cơm? Dạ. Mấy ký cơm? Cái này là 3 kg. 3 kg đúng không? Một chảo là 3 kg. Ồ, xào cái này trước. Lửa lớn lên soi soi cho nó đã. Biết á. Wow. Ủa? Cơm này thấy mình làm gì rồi? Cái này là em đã trộn gia vị nha. À trộn gia vị thôi, tức là nấu cơm chín đó mình trộn gia vị đúng không? Mà ở đây em xài cơm mới hay là cơm dạng cơm củ chiên? Cơm mới chứ. Cơm mới. Cái này cơm mới hết mình nấu. Cơm củ chiên cũng ngon, thường chiên cơm thì sử dụng cái cơm đó. Bên em là sẽ chiên cơm mới hết. Cơm mới xong rồi bỏ tủ lạnh. À. Cho nó sẽ có độ khô á. Ừ đúng rồi đó. Ý anh là vậy đó. Cái cơm mà anh mới lấy là nó bị xốp lắm. Đúng rồi, chiên không có được. Xốp quá. Đó. Rồi là bao lâu nữa thì mình sẽ bỏ cái kia vô tiếp? Năm nay mình đảo khoảng 1 năm nó đồng thôi, nó nóng là bỏ vào. Mà mấy cái này là cũng luộc luôn rồi đúng không? Đúng rồi, luộc sẵn ở nhà hết. Đó. Cà rốt, đậu đã được bỏ lên, bây giờ xào. Mà thấy hơi 2 trứng với cái này nó hơi ít ha. Dạ. Được bỏ trứng nhiều chút xíu. Bán một trời. Trứng nhiều hơn lỗ bạn ơi. Chết luôn. Cái gì? À kìa. Khi mà em trộn cơm là em đã bỏ 2 trứng rồi. Trộn. Mà đã có 2 trứng rồi nên em sẽ bỏ thêm trứng. Đó. Đây mình quay ngoài được nè bạn. Ở ngoài được hả? Cá bầm.
Cái này mỗi ngày mình ở đây là mình bán khoảng bao nhiêu ký cơm, bao nhiêu ký cá? Bữa nay bán khoảng 6,5 kg cơm. 6,5 kg cơm. 5 phần cá. 5. Tại vì bên em làm ít nhưng mà chất lượng. Không dám làm nhiều. Nếu mà làm nhiều thì sẽ chất lượng sẽ bị sốt. Bán vừa đủ thôi đúng không? Thì nó không hấp dẫn bằng hộp 35. Hộp 20 đơn giản ha, hộp màu trắng. Dạ. Thì chỉ xếp cái cá kia lên thôi. Có cá hồi bằm với trứng không? Cá hồi bằm với trứng. Hiện nay là mình có mấy mô hình xe đây rồi? Dạ hiện tại là có 2 xe ở thành phố. Là một xe là ở 482 Nguyễn Thị Đặng, phường Thành Quận 12. Là một xe là ở đây 35 Nguyễn Huy Tuấn. Một xe là ở Phan Thiết là ở 22 Vũ Khoa Hưng, thành phố Phan Thiết. Một xe là ở Bắc Giang ở ngoài Bắc. Rải rác dữ vậy. 48 Nguyễn Thị Đặng hả? 428 Nguyễn Thị Đặng. 428 Nguyễn Thị Đặng. Phường Thành Quận 12. Phường Thành. Nó là ngay cổng trước trường Võ Trường Toản anh. Ok, vậy ai quận 12 thì không phải mất công đi xuống đây nha, mình có cái địa chỉ để mình né ra. Cũng cùng giờ bán luôn hay sao? Dạ quận 12 là em bán buổi sáng, em bán từ 6 giờ 10 sáng bán tới 9 giờ sáng. 9 giờ sáng. Mô hình nó mô hình buổi sáng. Còn ở đây là 5 giờ, bán tới khoảng mấy giờ? 5 giờ thì bên em sẽ bán tới 9 giờ rưỡi hoặc 9 giờ 45. Ok. Rồi, bây giờ có được bán. Đây một dĩa 35. Dạ. Đây anh có đem cái dĩa. Lấy anh cái phần giòn giòn ở dưới được không? Dạ được. Dạ. Trong cơm này mình có bỏ thêm nước sốt vô không hay là mình chỉ Nước sốt là bên em để riêng. Tức là mình xào bình thường thôi đúng không? Dạ đúng rồi. Không có thêm nước nhiều. Đó. Đó, trứng cút sẽ được chiên. Nãy giờ chưa có cảnh đó đúng không? Có rồi bạn ơi. Quay cho Có nhưng mà ý là có hình rồi chưa có cảnh vậy. Chưa có giọng của bạn đâu bạn. Vừa thấy món mới là mình cập nhật liền nha cả nhà. Ngay cái đường mà đi hàng ngày. Hôm bữa ở đây là thấy cái món kia. Món gì? Chim rừng. Chưa kịp quay. Món nào chim rừng ta? Chim rừng nướng á. Ở đâu vậy bạn? Ở đây luôn nè. À, Kỳ đi ngang thấy á. rồi giờ quán ở đâu mất tiêu rồi? Không biết thì xe này thế nè. Đây, cá lên. Ủa thấy có trứng gà nữa là sao hả? Trứng gà để đập vô cơm á hả? Quên. Chưa. Mấy phần hả? Hiện tại mày có nghỉ ngày nào không em? Dạ không anh, bán chút. 3, 4, 5 phần. Đấy, cái phần này nhiều hơn nè. Chụp nó luôn nha bạn. Cái này chụp cái chảo này mới ngon nè. Đó. Này ghép riêng nè, ok. Bán mấy phần vậy? Nhiều quá anh, chắc 4-5 phần. Ủa nổi đơn hả? Ở đây mình chưa có đăng ký app đúng không? Dạ chưa. Hiện tại bên em có đăng ký payment nhưng mà khoảng 1 tuần xong. Đỏ đỏ còn nhìn ra cái hồi không? Lật lên là miếng da. Miếng thì giống cá dứa, miếng thì giống bò lúc lắc. Rồi quay cả dầu. Không zoom hết cỡ bạn. Hết bước rồi. Ủa hết luôn rồi hả? Sát nữa đi. Không. Mới vừa ăn một phát vô tay rồi. Cái này mà sát nữa nhìn nó đã. Rồi, đợi gấp ra. Trang trí lên. Đây. Đó, dĩa của mình đó. Đúng là cứ được khẩu phần như vậy. Đúng không? 35.000 đúng không? Không cho thêm nha. Để coi coi. Như có được thêm miếng cá hồi hả? Mình thấy hộp như 6 miếng. Tùy á. Tùy nó nhỏ hơn hay bù hơn. Đúng rồi, có 2 miếng nhỏ thôi. Ok luôn. Ok xong.
ok. Hiện nay thì trời đang rất là nóng hầm mà mình lại bị cảm. Rồi thì bây giờ mình chia sẻ một tí xíu ha. Thì ở đây là họ mướn thuê cái mặt bằng quán cà phê, cho nên nếu mà ngồi ở là tại chỗ á, thì không có uống coca được thì nghe nào mình phải kêu cái nước riêng để mình ngồi nữa. Ngoài ly coca free là ly riêng biệt, không có ấy, còn không là buộc chúng ta phải mua về nhà. Rồi bây giờ thì Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức dĩa cơm chiên cá hồi. Đi ngang nhìn hấp dẫn quá phải thử liền, chia sẻ cho mọi người. Cả nhà thấy dĩa cơm này như thế nào? 35.000 được một ly đi nước coca free nữa. Thì cái dĩa cơm này mình thấy nó rất là rẻ, nhiều cơm. Cá hồi nè, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nè. Ở đây là cá bầm nữa nè. Đây 2 cái trứng cút. Dĩa cơm. Bây giờ mình thử cái nước sốt nha. Cầm mình lên. Đây. Nó gần như là nó giống cái tương cà, nhưng mà có đã nêm nếm thêm cái gia vị để cho nó đậm đà hơn, nó quyện hơn, nhưng mà cái vị cà là chủ yếu. Ok, ăn cơm không nha. Đây, có thể thấy cơm là có trứng nè. Đúng rồi, cơm không bỏ gì hết, rất là lạc. Cơm rất là lạc lắm luôn, không có vị gì hết cơm. Rồi thử cá, mình chưa trộn nha, hiện tại mình vẫn chưa trộn. Đúng này là cá bầm nha, không phải thịt bầm nha. Vừa lên miệng thì nó thơm cái mùi cá liền, và nó rất là sao ta, mịn. Nó như một chút xíu, nó gần như nó có một chút xíu giống pate ấy nha. Nó mặn, cái này mặn, ăn với cơm thử. Vẫn chưa quậy sốt nha. Ăn có cơm có vị không? Hợp đậy cái này nó mặn á. Cái cá này không biết có vị gì không? Cá đúng không? Cá rất là có vị đâu. Nãy mình thấy đựng trong hộp à. Đúng rồi. Cái cá này thì không có vị gì hết. Ăn béo. Thơm. Rồi, trộn. Trộn cái sốt lên. Trộn cái bầm ra luôn. Khi mà trộn như vậy thì cái dĩa đã không còn đẹp mắt. Đó. Hổm tạt tẩm luôn. Không còn. Cái gì vậy nè? Cơm á, nó vẫn hơi ẩm một tí xíu. Thường Phú thì cũng thích ăn cái cơm chiên nó khô hơn. Khô hạt rời á, dễ ăn không? Cơm này nó hơi ẩm nên ăn có thể là hơi ngán với nhiều cơm. Cá nó đỡ hơn. cái đó phải mọi người phải, nếu mà để mà cho nó nhiều hương vị á, xịt nhiều cái sốt đó hơn. Tại vì sợ cái lượng sốt hồi nãy á, nó không có đủ để thấm đều hết cái dĩa cơm, hoặc là chúng ta trộn chung với cái cá bầm nữa. Thế là nghĩ là mày nên xin thêm sốt để mày xịt vô thử ha.
Không, ăn về thì tao vừa thịt nữa thì ăn sợ nó bị ngấy á. Tại vì cái cơm nó đang ẩm mà xịt vô quá nhiều nữa, nó bị ướt. Chất lượng. Ăn cơm chung với cá. Vì cá nó không có, ngoài cái cá bằm á, cái cá này nó không có vị nhiều. Nên khi ăn cơm chung với cá không á thì chúng ta sẽ khó cảm nhận được cái vị cá. Những cái miếng cá này chúng ta nên ăn riêng để cảm nhận được cái độ béo nó hơn. Chúng ta cứ múc ăn mấy kia rồi chúng ta rồi khó ăn cá. Được cái cá bằm có vị, ăn ngon. Ok, một món mới là được vô danh sách. Chưa có ly coca. Ok, xong xuôi no bụng thì nói chung là để đánh giá tổng quan cơm này mình thấy là ăn rất là ok luôn, mà giá tiền lại có một ly nước nữa rất là hợp lý. Thì hơi tiếc là cái cơm này nó sẽ cá nhân của Phú thì Phú thích ăn khô khô hơn, ăn cái này thì nó sẽ hơi ẩm ẩm một tí xíu. Sợ mấy bạn mà ăn không quen thì ăn có thể là sẽ ngán cái dạng này. Thì giá phần cơm cũng rất là nhiều, ăn no một người là ăn có thể dư sức luôn rồi đó. Đó cả nhà. Những cái điểm yếu như là Phú chấm thì cái món này khoảng tầm 7 điểm. Điểm yếu thì có lẽ là cái này nó sẽ hơi thiếu vị cay và vị mặn. Thì mình về thì cả nhà có thể bỏ thêm một chút nước tương vô đó để nó ăn nó ngon hơn nữa. Và ở đây chưa có làm những cái dạng bịch nước sốt á, tại vì nếu mà chan lên như vậy, nếu mà mua về ở xa thì nó sẽ thấm vào, nó sẽ bị nhũng và nó mềm hơn cái cơm nữa, thì ăn nó sẽ bị bớt. Rồi còn lại thì giá này Phú thấy cơm cá hồi ăn rất là ok, mọi người ghé thử đi, bán đông lắm. Rồi, xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp.